Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần với tập 37, tựa đề Giáo Huấn. Xin mời các bạn lắng nghe. Những hộ vệ này đều là phàm võ cảnh 4-5 tầng. Trầm Tường từ chân khí trên người bọn họ là có thể phán đoán ra được phàm võ cảnh 6 tầng như Trầm Tường cũng không có nhiều người. Tuổi còn trẻ đã ít lại càng ít, vì lẽ đó thực lực của Trầm Tường cách xa cùng những hộ vệ này. Trầm Tường nhìn bên người một chút, Trầm Lộc Tông đã không thấy, vừa nãy Trầm Lộc Tông liền lẫn trong đám người đi ra bên ngoài, xem ra Trầm Lộc Tông không muốn lộ diện tham dự chuyện này. Người có biết nơi này là địa phương nào hay không, dám xông tới đây gây sự? Một nam tử anh tuấn ước chừng 30 tuổi đi tới. Trên người hắn mặc một bộ quần áo hào hoa phú quý màu trắng, bên hông mang theo ngọc bội tinh xảo, vừa nhìn cũng biết là thân phận cao quý. Trầm Tường trải qua dịch dung đơn giản, cho nên hắn xem ra giống như là một thanh niên hơn 20 tuổi, nhưng hộ vệ kia cũng có thể nhìn ra thực lực hắn không kém, vì lẽ đó nên không hề động thủ. Trầm Tường nói, người chính là trưởng quỹ chỗ này. Lời này vừa nói ra, những hộ vệ kia đều phát sinh một trận cười vang, người quan sát bên ngoài cũng cười lên. Người ngay cả trưởng quỹ nơi này cũng không nhận ra, lại tới nơi này gây sự sao? Một hộ vệ cười to nói, lẽ nào ngươi chưa từng nói, nghe qua sự tình Hoa trưởng quỹ? Thành chủ, Tam thiếu gia kia ngươi nên nghe nói qua đi. Hoa trưởng quỹ chúng ta chính là tam tử của Hoa thành chủ. Người tới tìm hắn khiêu khích, chuyện này quả thật là muốn chết. Một hộ vệ khác cười khẩy nói, nam tử Hoa phục kia nghe được người khác tân bốc hắn, trên mặt không khỏi lộ ra một tia tự hào. Hắn gật đầu nói, ta chính là trưởng quỹ chỗ này, tên là Hoa Hâm, có gì chỉ giáo? Trầm Tường phi một tiếng cười to nói, ta cho là cái gì đây? Nếu như thực có bản lĩnh, ngươi cũng sẽ không bị cha ngươi sắp xếp tới đây làm trưởng quỹ. Ngươi tới nơi này làm trưởng quỹ liền mang ý nghĩa trong mắt cha ngươi đã xong rồi. Lời này làm cho mọi người chấn động, bọn họ không nghĩ tới Trầm Tường lại dám ngay mặt nói ra lời này. Sắc mặt Hoa Hâm cũng cực kỳ khó coi. Trầm Tường nói không sai, làm nhi tử của một nhân vật danh chấn một phương lại tới nơi này làm trưởng quỹ, kia chính là nói hắn đã không có tư cách kế thừa cha hắn. Ta hỏi lại ngươi, cửa hàng kia là ngươi dẫn người tới đánh đập? Đột nhiên sắc mặt Trầm Tường trở nên cực kỳ âm hàn. Đúng thì thế nào? Một hộ vệ trên mặt mang theo phẫn nộ nói, là Hoa trưởng quỹ mang chúng ta đi. Trên mặt Hoa Hâm co rúm, nguyên lai là báo thù, cửa hàng đúng là ta dẫn người đi. Đám hộ vệ phía sau Hoa Hâm kia lập tức lớn tiếng nói bọn họ đập như thế nào. Trầm Tường lạnh lùng nói, các ngươi đều là một bầy chó mà thôi. Nếu như cần, chủ nhân của các ngươi sẽ không chút do dự bán các ngươi đi. Các ngươi vui vẻ cái gì? Vui vẻ mình tìm chủ nhân tốt sao? Cậu tạp chủng, ngươi làm muốn chết. Một hộ vệ tức giận mắng lên, liền nhanh chân vọt tới. Chỉ thấy trên tay Trầm Tường nhất thời xuất hiện một đoàn hỏa diễm nhiệt khí bức người. Đùng! Một thanh âm vang lên, sau đó là một tiếng thống khổ rít gào. Trầm Tường dùng chân khí ngưng tụ ra một trường tiên, quật ở trên mặt hộ vệ kia, đánh bay hắn ra ngoài. Trên mặt hộ vệ kia cũng lưu lại một vết thương cháy xám. Đám hộ vệ kia gặp cảnh này tuy khiếp sợ nhưng vẫn xông lên trên, dù sao bọn họ nhiều người, còn đối phương chỉ là một người. Trầm Tường mặt đầy sương lạnh nói, nếu các ngươi đều thừa nhận, vậy ta quyết không tha cho các ngươi. Đột nhiên trên người Trầm Tường tuôn ra một
trận nhiệt khí, chỉ thấy hắn huy động hỏa tiên trong tay, liên tục đánh ra, tốc độ nhanh đến mức khiến con mắt người ta không có cách nào theo được, nhanh đến mức sinh ra vô số bóng ảnh. Mọi người thấy Trầm Tường giống như có rất nhiều tay nắm hỏa tiên quật đi ra ngoài. Hỏa tiên đầy trời, giống như vô số hỏa xà che ngợp bầu trời, quật mạnh về phía đám người xông tới kia. Hoa Hâm cùng một đám hộ vệ của hắn căn bản không có cách nào né tránh, chỉ là trong nháy mắt bọn họ đã bị vô số hỏa tiên bao phủ. Hỏa tiên ở trên người bọn hắn điên cuồng quật mạnh, mỗi một quất ở trên người bọn hắn đều lưu lại vết tích thiêu đốt, bỏng sâu tận xương tủy, làm cho bọn hắn phát sinh từng trận thống khổ kêu to. Chỉ là mấy nháy mắt, trên thân thể của những người này chỉ ít có 3 vết roi. Chân khí xuất thể ngưng tụ thành hình, vừa nhìn cũng biết là phàm võ cảnh 6 tầng. Hơn nữa chân khí của Trầm Tường thâm hậu đến mức đáng sợ. Bên trong chân khí tức nóng bức còn mang theo một cỗ uy áp vô hình. Phải biết hỏa diễm của Trầm Tường là tu luyện Chu Tước thần công ngưng tụ đi ra. Chu Tước là thú tôn một phương, người bình thường đối mặt loại uy áp vô hình này đều sẽ cảm thấy sợ hãi. Hoa Hâm biết mình đá vào tấm sắt, dĩ nhiên chọc một võ giả phàm võ cảnh 6 tầng lợi hại như vậy, nhưng hắn nhớ tới ông chủ trong cửa hàng kia chỉ là một lão già không rõ lai lịch. Đan Hương Dược Trang sẽ không bỏ qua cho ngươi, trang chủ của chúng ta phi thường lợi hại. Hoa Hâm cắn răng nói, lời vừa nói xong, hỏa tiên mạnh mẽ quất tới đánh vào trên miệng hắn. Lúc này Hoa Hâm không thể không thừa nhận người trước mắt phi thường cường đại, chỉ là mấy nháy mắt liền đánh cho bọn họ không hề có lực hoàn thủ. Hơn nữa bên trong cơ thể của bọn họ vẫn lưu lại một tia hỏa khí không nhanh chóng khu trừ, sẽ có thể ảnh hưởng rất lớn đối với bọn hắn sau này. Nói cho ta trang chủ các ngươi biết, nếu như hắn muốn đòi công đạo cho các ngươi, cứ đến cửa hàng kia tìm ta ở đó chờ hắn. Trầm Tường ném câu nói này liền rời đi, tuy bên ngoài còn có một chút hộ vệ nhưng cũng không dám ngăn cản. Thấy Trầm Tường rời đi, đám người vây xem cũng mang theo âm tình hơi kích động truyền bá chuyện này ra ngoài. Trong hậu viện của cửa hàng, Trầm Lộc Tông ha ha cười nói, tiểu tử, lần này chẳng những người đắc tội Đan Hương Dược Trang, còn đắc tội với Vương Thành thành chủ. Nếu như ta là ngươi, ta đã sớm chuồn mất rồi. Trầm Tường một mặt khinh bỉ nhìn hắn, thúc tổ, có phải ngươi đã sớm biết trưởng quý kia là nhi tử Vương Thành thành chủ hay không? Vừa nãy ngươi chạy cũng rất nhanh đó. Trầm Lộc Tông cười nói, xương già như ta cũng không giống như mấy người trẻ tuổi các ngươi. Ta không chịu nổi giằng co, vì lẽ đó chuyện kế tiếp chính là ngươi xử lý đi, ta chỉ phụ trách một ít tạp vụ mà thôi. Các bạn vừa nghe xong tập 37 với tựa đề Giáo huấn của truyện Ngạo Thế Đan Thần. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 38 với tựa đề Trang chủ thành chủ. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.